Hello, xin trân trọng kính chào quý khán giả của VCAL TV và VCAL Radio. Thưa quý vị, hôm nay trở lại với chương trình Malenzi Show và chúng tôi rất là vui để chào đón một vị khách mời vô cùng đặc biệt trong ngày hôm nay. Trước hết thì Hạnh Lê xin được phép gửi đến quý vị chương trình show ngày hôm nay với hai ngôn ngữ tiếng Anh và tiếng Việt. Cho nên một lần nữa thì chúng tôi xin, nếu mà có những cái sai lầm gì thì xin quý vị vui lòng bỏ qua cho chúng tôi. Một lần nữa thì chúng tôi xin trở lại trong chương trình này ngày hôm nay và xin chào đón đến ông Patrick Wolf từ Diamond Mattress. Hello Patrick, welcome to the show and thank you. We're so happy to have you here and please say hi to our audience today. Yeah, thanks for having me, Holly, and hello everyone out there watching. Hope you're going to enjoy what you're about to see. Thưa quý vị, ông Patrick Wolf là đại diện của Diamond Mattress đến với VCAL TV ngày hôm nay và chúng tôi lần lượt sẽ hỏi ông về những cái câu hỏi mà từ những cái background của ông cho tới những cái background của cái company. Cho nên một lần nữa thì cái giấc ngủ là một trong những cái điều rất là quan trọng trong cái cuộc sống hàng ngày của chúng ta và chúng ta trải qua từ 7 cho tới 9 tiếng đồng hồ mỗi ngày để mà ngủ trên giường, và tại sao cái miếng nệm mà chúng ta lựa chọn để ngủ lại là một cái điều vô cùng quan trọng trong cái cuộc sống hàng ngày của mỗi gia đình mình. Trước hết thì Hạnh Lê sẽ xin hỏi ông Patrick về cái background của ông ấy trước khi mà chúng tôi bắt đầu cái show trong ngày hôm nay. So Patrick, what is your background? Could you share with our audience? Yeah, I'd love to. That's a great question, Holly. So I started as a United States Marine, and then I became a police officer. So police officer. Yeah, police officer, and I spent 11 years doing police work. I was doing SWAT training. I was doing all kinds of different shifts. A lot of stress, in that job. And what prompted me to get into the mattress business was, you realize that, when you're working late night and you're working late shifts and you're undergoing a lot of stress, you're dealing with criminals, that you don't get good sleep and you're working odd hours. And so I realized the importance of sleep early on, and it's become my passion since then. Thank you. Và thưa quý vị, ông Patrick nói là ông đã từng tham gia vào Marine, cũng như là ông cũng là một người cảnh sát, và ông phải nói là tham gia rất là nhiều những cái SWAT team, rồi ông còn làm rất là nhiều những cái shift khác nhau, là từ những cái giờ giấc khác nhau, và hơn nữa là ông cũng làm những cái vấn đề về tội phạm, rồi ông còn phải thức rất là nhiều giờ, và hơn nữa thì thưa quý vị, ông ngủ rất ít nữa, cho nên là không biết Hạnh Lê chưa hiểu là không hiểu tại sao mà từ cái công việc mà police officer mà ông lại trở thành đại diện của Diamond Mattress. Đó là cái câu hỏi mà Lê sẽ hỏi ông tiếp theo. So Patrick, my question to you is, you are a police officer. How come you joining Diamond Mattress? Can you share? Sure, that's a great question. I met some great people that ran a factory right near the police station I was working with. And, we would go over there and buy mattresses as police officers. And once I started talking to them, I realized, their business was actually kind of fun. Doing sales seemed exciting to me, but also the thought of sleep. And they shared some sleep tips with me while I was a police officer that I realized I had not been paying attention to my sleep. And they encouraged me, and over 6 months I ended up going over there and got excited about joining this wonderful mattress team, or mattress sales team. And I realized that, wow, not only can I have some fun in this business, but I also learned a lot about sleep, where I help myself and others change their lives. Great. Thưa quý vị, ông nói rằng là ông là một người police officer và đi mua nệm cho những người nhân viên của mình, cũng như là đồng đội của mình, thì ông mới được có cái cơ hội gặp với lại Diamond Mattress, và sau đó 6 tháng sau, did you say 6 months later you joined Diamond Mattress? After discussing with them for 6 months. For 6 months. Okay, cho nên là sau 6 tháng mà nói chuyện qua lại thì ông quyết định chọn Diamond Mattress. We're gonna go through one of the favorite mattress. That is Rally. Yes. You're going to explain it to us. I would love to. It's it's a great lineup. It's innovative, and it's our technology-driven line. Okay. Yeah. Okay, go ahead. Okay, let's all go. Yours. Yeah. So we've discussed in other segments how it's really important to get temperature regulation. It's important to have materials around us that help us drop that 1.5 to 2 degrees. Well, Rally does that also, beginning right on the surface of the mattress. So you have cool to the touch, temperature regulating materials.
And then we use copper foam in Rally. Now that's the big difference between Rally and some of the other brands that we carry. Okay. And copper foam is the second most conductive, copper is the second most conductive metal on Earth. And so again, it's about having a material under us that draws the heat away and helps us temperature regulate. Great. Và thưa quý vị, copper là đồng. Đồng là một, ông nói là cái loại thứ hai sau cái graphite là cái carbon, để mà chúng ta có thể lấy ra những cái heat, những cái chất nóng, những cái nóng trong cơ thể của mình để mình có được một cái giấc ngủ ngon. Bây giờ thì ông sẽ demo cho chúng ta thấy cái top layer. What is the top layer on this Rally line? Yeah, so are you talking about the top fabric or the top foam? Top the top fabric, yes. Yeah, so the top fabric is that cool to the touch, temperature regulating material. So when you touch it, it actually feels cold. Cool. Yeah. So what's good about it is when you lay down in bed, you can feel the cooling through, let's say a pajama top or even sheets. You feel that cooling. Even if you don't sleep hot, we need that cooling again to help us temperature regulate and get into our deeper sleep stages. Dạ thưa vâng, và thưa quý vị, cái miếng ở phía bên trên cùng nó sẽ giúp cho chúng ta được mát hơn, tại vì không phải là ở ngoài trời lạnh thì mình cần phải được ấm lên, nhưng mà không phải như vậy. Nó có cái tính chất gọi là nó làm cho cool down, nó làm cho cái cơ thể của mình điều hòa cái nhiệt độ để cho mình ngủ ngon, chứ không phải là ở ngoài lạnh thì ở bên trong mình phải được ấm, không phải như vậy, mà là nó làm cho cái nhiệt độ cơ thể của mình được bảo hòa, và do đó mình sẽ ngủ được ngon hơn trên cái miếng cool touch này. Dạ vâng. And so below the cool touch, you have that copper foam, which I've mentioned. Copper being the second most conductive metal on Earth, it's great, again, for drawing the heat away from the body. And so in addition to this, it's in the Rally Supercharged, which you have as your high end. This copper foam is treated with a phase change material treatment to it. Okay? What does that mean? Yeah, phase so changes is gonna... Yeah, phase change. It's engineered. These little molecules. Imagine that, and this was on your Melanie also. Okay. The phase change material. Imagine all these little molecules, and let's say they're little tiny ice cubes. Yeah. You touch it and it feels nice and cool. Well, it's going to stop feeling cool after a while because they're going to turn from solid to liquid. Oh, okay. When you roll away from those, they turn back to solid and they get cool again. So again, it's engineered temperature regulation that keeps your whole sleep environment nice and cool and helps you sleep deeper. Nice, yeah. Và thưa quý vị, phase change là cái layer mà nằm trong cái miếng nệm này đó, thì nó sẽ giúp cho những cái molecular là những cái phần tử nhỏ, những cái phần tử nhỏ trên cái bề mặt của miếng nệm này, nó có thể chuyển đổi từ cái dạng đậm đặc cho qua tới từ cái dạng cứng cho qua cái dạng liquid, là nó thành nước, để nó từ gọi là solid qua cái dạng liquid là cái dạng nước đó. Thì như vậy thì nó sẽ giúp cho cái cơ thể của mình cool down và ngủ ngon, cũng như nó giúp cho lấy ra những cái nóng trên cái bề mặt của cái miếng nệm này. Do đó mà cái phase change này rất là quan trọng trong cái miếng nệm này, cũng giống như tương tự như cái Melanie mà chúng tôi có, thì nó cũng có trong cái miếng nệm này luôn. Yes. So again, with the copper being temperature regulating, the best way to demonstrate that is we have these cups right here, and we have two cups here. One is a plastic cup, which simulates standard polyurethane foam. Okay. That plastic is going to hold the ice and the heat in its original state as long as possible. So that is called what's the word I'm looking for? It's not a conductor, an insulator. So that's called an insulator, much like a cooler that you place drinks in and ice. Now, when you place an ice cube, if you take this ice cube here in the plastic, it's not melting, it's not doing much there. I've got a smaller one, but I place an ice cube in copper, which is hyperconductive, and you'll see in the picture right there, it's going to melt almost immediately. Now, that's a small piece of ice, but what's happening is the energy is being pulled away from that ice cube and being drawn into the copper. Much like when you're laying on the mattress, your warm body heat gets pulled down into the foam, and then we have airflow that moves it out. Great. Và thưa quý vị, thật là nhanh. Nhựa là plastic. Nhựa thì cái nhựa này nó có cái tính chất insulator, là nó giữ lại, giống như là it's just like when we have a house and then we install the insulation between the wall.
So it's keep the heat inside in the winter time, so you don't feel too cold, right? So this is similar to that. Yeah, you can look at it that way. And the key is, though, when we store that heat, we want to make sure that it has good airflow so it doesn't stay there next to our body. So Right. yes. So it's not too hot. That's right, it's not too hot. Và thưa quý vị, cái nhựa này đó nó sẽ giữ cái nóng lại, và do đó khi mà nó giữ nóng thì mình sẽ rất là khó ngủ và rất là khó chịu. Thành thử ra là cái miếng nhựa này thường là nó không có. Do people do it with the plastic on a mattress at all? Well, so the reason we use plastic is because plastic has a lot of the same properties as polyurethane foam. Oh, okay. So a standard polyurethane foam like this one, It's when you lay on it, it's going to absorb your heat, Yeah. and it's going to hold it right there next Okay. to your body. Whereas the copper pulls it down into the foam, pulls it deeper into the foam, and has better airflow. So if you notice the airflow, Got it. so it moves that heat out. Great. Và thưa quý vị, như vậy là nếu mà ông chỉ cho một cái ví dụ, một cái example là cái miếng nhựa này nó cũng giống như những cái miếng foam bình thường của mình, là nó không có lấy những cái nhiệt độ, cái temperature từ cái cơ thể mình ra, cho nên nó sẽ làm cho mình nóng, mà nóng thì sẽ khó ngủ. Đó là cái tính chất của cái nhựa hay là cái miếng foam thường của chúng ta. Và bây giờ thì mình có thể check out liền. Copper đã melt hết rồi thưa quý vị, melt đã tan ra hết luôn, rất là nhanh chóng, và do đó mình cầm lên thì nó hơi lạnh đó. Hồi nãy ông có nói là nó hơi lạnh. It's a little cold temperature on this copper, cho nên là nó sẽ giúp cho cái temperature của mình được cái nhiệt độ của mình nó được mát hơn và nó cool hơn, do đó mình sẽ ngủ được ngon hơn. Đó là cái nguyên nhân chính mà cái line của Rally đặc biệt với cái copper này để mà giúp cho cái giấc ngủ của chúng ta thật là ngon. Okay, so that is the third layer. So that would be your top layer underneath, and then right there. Second layer. So what you see there is you see the fabric is your top layer, Yeah. then you see that phase change material is that light blue layer, Right. and then the copper is that third layer. But the last thing about copper is this. Most people don't recognize copper is antimicrobial. So germs and bacteria die in a copper environment. So you talk about a nice clean sleeping environment. Nice. Và thưa quý vị, đó cũng là một trong những cái điểm chính của cái miếng Rally này, là cái copper này nó có thể giết đi những cái virus cũng như bacteria, là những cái virus của mình, những cái con bacteria. Thì đây là một cái điều rất là hay, là thì mình sẽ không bị ngứa. Thì đây là một trong những cái điểm rất là tốt của cái copper, của cái đồng này mà nãy giờ thì anh Lê không có biết. Bây giờ thank you for mentioning that. It's really important for some people that is having like itchy or stuff like that. So thưa quý vị, muốn mà mình được ngủ ngon và cái cơ thể của mình không có bị ngứa nhiều thì là phải chọn cái copper này. And then we're gonna go to the next layer real quick. So the next layer is this gel memory foam. That's that green marbling layer that you see in there. Gel memory foam is good for conforming to the body, and it also breathes really well. Okay. Và cái layer này thật là nhanh nha quý vị, là nó có thể làm cho mình nằm ngủ mà không có bị gọi là một người nằm một bên thì một người nằm bên kia, thì nó làm cho chênh lệch. It's like this one is going to help wrapping the body better. And if somebody are sleeping next to you and they roll too much, then you're going to feel them, right? That's right. So this is going to help with that. Và thưa quý vị, cái lớp này là cho những người nào mà hai người nằm ngủ mà lăn quá thì một người lăn, một người kia vẫn nằm ngủ ngon lành thưa quý vị. Và đây là cái lớp tiếp theo, and then the next layer. Phòng máy để lên tiếp cái next layer. Next layer is that transition layer that we have in the other mattresses. Yes. It's a transition layer between your comfort layers and your support layer, Right. so you don't get that hard spot. Dạ thưa vâng, và cái lớp màu trắng là cái transition layer, để cho khi mình nằm lên thì mình không có cảm thấy quá cứng với cái layer cuối cùng. Và the bottom layer, is that half foam and half coin? No, but in the picture it shows you that because you have some choices that are all foam and some that are coil. So the best way to tell is you come in and try it out and see which one you like the best. Okay, great. Và thưa quý vị, đây là một trong những cái miếng nệm Rally mà Lê phải nói
ông Patrick giải thích cho chúng ta, bởi vì chúng ta sẽ có cái lựa chọn, đó là một là cái form, hai là cái coin, để cho mình chúng ta pick được cái nào mà mình thích. Do đó phải đến với Malaysia ngay ngày hôm nay nha quý vị nha. 714-241-7788 hoặc là 714-486-4348, và cái địa chỉ của Malaysia đó là 18093 New Hope Street thuộc thành phố Fountain Valley. Và quý vị có thể vào trong cái website của chúng tôi là malaysia.com, hoặc là quý vị có thể vào 24hourmattress.com để mà lựa chọn những cái sản phẩm này với Diamond Mattress cũng như là những cái line private của Malaysia. One more time, thank you so much for being here. And I learned so much today with you. And hopefully our viewer will take some tips, some advice, and have a better knowledge about Diamond Mattress today. Yeah, thanks so much. Thank you. And xin kính chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị vào chương trình lần sau.